Rồi ok, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của mình nha. Thì mình là DNA Gaming đây, và như tiêu đề của cái clip ngày hôm nay thì mình sẽ mở hộp cái chiếc ốp lưng của chiếc điện thoại Xiaomi Mi 6X nha. Mình đặt trên Shopee nha các bạn. Ốp lưng này là ốp lưng cường lực, ốp lưng kính cường lực ấy. Rồi bây giờ mình sẽ mở ra cho các bạn xem nào. Rồi ok. Thì mình đặt ở shop có tên là Huỳnh Tân Xiaomi King nha các bạn. Có thể nhìn rõ tại cái máy mình hơi cùi. Quay bằng cái máy này hơi cùi đấy các bạn thấy không? Đây là địa chỉ này. Rồi. Đây tổng số lượng sản phẩm, người ta phải che giá tiền và che cái đi này. Ở đây thì diện địa chỉ mình che rồi, phòng trường hợp mấy thanh niên anti fan, mấy thanh niên nào mà không thích mình ấy, hay có ai không thích mình, người ta kiểu phá các bạn ạ. Rồi bây giờ mình sẽ mở hộp ra nha. Hiện tại các bạn có thể thấy cảnh quay của mình đẹp không? Mình thấy là riêng mình thấy cực kỳ thích cái cảnh quay này rồi, cảnh quay mới các bạn ạ. Bạn thể thấy là rất là khá là đẹp đúng không? Bạn nhìn xung quanh này, ánh sáng đầy đủ, độ sáng rất tốt. Rồi mở ra thôi. Rồi với cái con dao huyền thoại này. Rồi đây xem nào. Rồi shop đóng gói rất là kỹ, rất là cẩn thận. Đây trong đây là chính là cái ốp lưng này. Wow, mình đặt màu đen nha các bạn, mình đặt phiên bản màu đen nha. Rồi cái camera máy này cùi quá, quay nó thực sự không có nét. Rồi đâu mình xem nào. Đây mở ra luôn, không có dán băng dính chỗ này. Đây wow, các bạn thể thấy riêng mà mở nhìn rất là đẹp luôn. Bỏ ra rồi thế nào. Đây nguyên siêu luôn nha, mới nha các bạn, chưa qua sử dụng nha. Mình mua cái ốp lưng này với giá là 99.000. Cái shop này thì nói chung là mình đặt cũng phải tầm 3-4 lần rồi. Thực sự mình không lần nào mình thất vọng. Wow, các bạn thấy trời ơi, không thể tin được, nó rất là đẹp các bạn ạ. Wow, rất đẹp. Và các bạn đợi thì bây giờ thì mình sẽ bắt đầu mình lau máy và mình lắp cốp lưng vào nha. Đây chính là cốp lưng này, thực sự rất là đẹp các bạn ạ. Đây mình sẽ lau cái máy nha. Đây là chiếc Xiaomi Mi 6X của mình nha, cảm biến vân tay một chạm này, rất là xịn luôn. Đó, rất ngon. Rồi. Đấy các bạn thấy không? Mình vừa chụp qua hàng để tí nữa còn đánh giá sản phẩm ấy mà. Đấy, chứ không có gì đâu. Đây là game của mình chơi này. Đó, những game mình chơi. Đây các bạn có thể nhìn rõ không? PUBG Mobile này. Đó. Rồi mình quay nhanh một tí nữa mình bận việc rồi. Đây bây giờ mình sẽ lau máy nha. Mình sẽ lau thật kỹ, thật là sạch. Tại vì các bạn cầm dơ hay là máy đang kiểu bẩn ấy mà các bạn đeo ốp lưng vào, các bạn sẽ thấy cảm giác nó rất là khó chịu. Riêng mình thì mình thấy thế, còn các bạn thì sao mình không biết. Đây mình sẽ lau hết luôn nha. Lau viền máy này, lau mặt lưng. Thực sự nếu mà mặt trước bẩn thì các bạn có thể đeo ốp vào xong rồi lau sau, nhưng mà mặt lưng thì không thể rồi. Đây, mặt lưng thì mình sẽ lau luôn, lau trước này. Ưu tiên mặt lưng trước, tại vì đây là ốp lưng mà các bạn. Rồi. Mình sẽ lau sạch hết dấu vân tay và mồ hôi. Sạch cái mồ hôi và dấu vân tay rồi mình sẽ bắt đầu mình đeo ốp vào nha. Giữa cái máy này mình thấy là nó rất là mượt. Nói chung là các cử chỉ tinh tiết này, cấu hình mạnh. Rồi, sạch rồi các bạn thấy là sạch hết dấu vân tay nha. Mặt trước này, đó, ngon rồi. Rồi mình đeo ốp vào nha. Rồi. Ôi ôi, camera như xịt thế này. Đấy, đậu xanh. Đây, bây giờ mình sẽ đeo vào nha. Đây. Wow. Nó cho một cái độ vừa lại gọi là rất là xịt. Đây, các bạn thể thấy là cực kỳ đẹp luôn, chất chưa? Đấy, các bạn thể thấy là biến thể nha. Cái này được gọi là một biến thể từ mà mặt lưng nhám sang mặt lưng kiểu mặt lưng kính này, kính cường lực nha. Cường lực nha các bạn. Cường lực nha, đó. Rất ngon. Đây. Wow, đẹp chưa? Quá đẹp luôn. Rồi thì wow, nó vẫn giữ một cái độ mỏng phải gọi là quá là đỉnh cao các bạn, là đỉnh cao. Cái này gọi là người ta gọi là đỉnh cao. Đấy các bạn thấy nó vẫn giữ được một cái độ mỏng phải gọi là siêu bá đạo luôn. Đây mình sẽ chụp lại nha. Ok, mình sẽ chụp lại này. Đó thì đấy ốp lưng bài mở hộp của mình đến đây thôi. Còn bạn nào thấy hay thì hãy nhớ để lại cho mình một like, một comment, một subscribe được rồi. Mình không cần nhiều đâu. Cảm ơn các bạn đã xem clip của mình nha. Rồi, nhớ like ủng hộ mình được rồi. Ok, cảm ơn các bạn rất là nhiều. Rồi, cuối cùng thì mình muốn test lại cái cảm biến vân tay xem có ok không. Đó, vẫn rất tốt nha. Đây.
Đó, vẫn ok nha. Đây các bạn nhìn này. Đây. Đó, đó ok nha. Rồi, tạm biệt các bạn nha. Bye.